Khi mà bước vào trong không gian này thì rõ ràng là cái điều mà chúng ta cảm nhận được đó chính là những cái cảm xúc rất là dễ chịu, rất là thoải mái khi mà chúng ta đứng ở trong một không gian như thế này. Xin chào, nhà em đã quay trở lại rồi đây. Nếu như mọi người đang sở hữu một căn nhà phố mà chưa biết thiết kế kiểu gì thì đừng bỏ lỡ chương trình ngày hôm nay nhé. Bởi vì mình nghĩ rằng đây là một căn nhà phố mà nó sẽ làm nức lòng những ai mà yêu thích phong cách thiết kế hiện đại. Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau trải nghiệm. Xin được giới thiệu tới quý vị và các bạn, đây chính là một căn nhà phố có diện tích một sàn khoảng hơn 60 m². Và đây tiếp tục là một công trình được thiết kế, thi công và hoàn thiện bởi Bazo. Cũng chia sẻ với mọi người thì căn nhà phố này gia chủ có sử dụng tầng 1, tầng 2, tầng 3 là gara để xe và là cơ sở kinh doanh. Còn từ tầng 4, tầng 5, tầng 6 trở lên sẽ là những tầng để ở của gia chủ. Và ngay bây giờ thì chúng ta đang đứng ở trên tầng 6, nơi mà Bazo cũng như là gia chủ thiết kế những cái không gian sinh hoạt chung, ví dụ như là phòng khách, phòng ăn, phòng bếp. Đúng vậy, và căn nhà ngày hôm nay của chúng ta thì được thiết kế theo phong cách hiện đại. Trong này thì em cũng phải nói là rất là ấn tượng về cái sự kết hợp các loại vật liệu mà Bazo đã đưa ra cho gia chủ. Có thể kể đến ví dụ như là đá này, gỗ này, hay là kính có tính phản chiếu, rồi là da nữa. Những cái vật liệu mà thường thấy nhưng mà qua cái bàn tay thiết kế, qua cái con mắt thẩm mỹ, không gian kệ tivi này lại trở nên sinh động và nó nghệ thuật như thế, đúng không? Đúng vậy. Không biết là Khánh Linh có ấn tượng với cái gọi là mảng trang trí ở bên này có không? Chứ. Dạ. Bình thường ra thì nó sẽ chỉ là một cái kệ phẳng thôi. Cái phần thi công cũng phải được chú trọng thì nó mới tạo ra được những cái hình khối mà nó nét như thế này này. Đúng rồi ạ. Và không chỉ có vậy đâu, trong từng không gian sống của chúng ta thì ngoài việc là cái không gian đó trông đẹp thì chúng ta cũng cần phải có một cái cảm giác khi mà chúng ta chạm vào từng cái loại vật liệu thì nó cũng chính là tăng thêm cái sự sống động cho không gian sống của mình. Mà khi mà Khánh Linh sờ tay vào đây thì cũng có thể cảm nhận được cái kết cấu cũng như là bề mặt của cái chất liệu này rất là hay. Một cái không gian là phải nói là cái chất liệu của nó sẽ hơi mộc một chút, nên là khi mà chúng ta trực tiếp chạm tay vào những cái bề mặt này thì nó có cái chất cảm rất là hay. Khi mà bước vào trong không gian này thì rõ ràng là cái điều mà chúng ta cảm nhận được đó chính là những cái cảm xúc mà rất là dễ chịu, rất là thoải mái khi mà chúng ta đứng ở trong một không gian như thế này. Quay trở lại phòng khách thì có một cái không gian nữa cũng làm chúng tôi khá là thích thú, đó chính là cái phần trần ở trên này. Cũng được Bazo xử lý, mình thấy là rất hay. Khi mà trần thì cũng có những cái đường vát và có những cái ánh đèn downlight chiếu sáng xuống như thế này thì nó sẽ không dọi thẳng vào mắt mà vẫn rất là đầy đủ ánh sáng, đúng không? Khánh Linh thấy là phần trần này đúng là một cái phần không gian mà đã được đầu tư thời gian, công sức cũng như là rất là nhiều chất xám của các kiến trúc sư đến từ Bazo, bởi vì không chỉ đa dạng về mặt hình khối mà còn rất là ấn tượng về mặt thiết kế khi mà chúng ta sẽ có những cái mảng kính ở trên này giúp cho không gian cảm giác rộng hơn, cao hơn và thoáng hơn. Và không chỉ có vậy đâu, hồi nãy anh Duy có nhắc đến cái phần ánh sáng, thiết kế ánh sáng rất là hay khi mà sẽ là nhiều loại đèn khác nhau với nhiều cái hình dáng khác nhau, sẽ có đèn lớn, đèn nhỏ, đèn tí xíu để phù hợp với mục đích chiếu sáng ở từng khu vực. Nếu như mình để ý kỹ thì sẽ có những cái đèn bé xíu ở góc kia. Đây gọi là đèn spotlight. Để làm gì ạ? Nếu như mà gia chủ có trưng bày một số những cái bức tượng nho nhỏ hay là một chậu hoa ở đây thì cũng sẽ được chiếu sáng bởi cái đèn spotlight này, nó đánh điểm xuống rất là nghệ thuật. Còn để mà chiếu sáng, để mà lấy ánh sáng ấy, thì sẽ là những cái đèn downlight nó chạy dọc theo cái kết cấu của công trình này. Đây là một căn nhà phố cho nên là cái chiều dài của nhà nó sẽ khá là lớn, và cái cách phân chia công năng như thế này thì mình đánh giá cũng rất là hợp lý. Phòng bếp cũng như là phòng ăn thì cũng sẽ được nằm ở trên một cái mặt bằng như thế này luôn, Khánh Linh ạ. Khánh Linh thấy là trong những căn nhà phố hiện nay mọi người thường sẽ đặt những không gian sinh hoạt chung, ví dụ như là phòng khách, phòng ăn, phòng bếp ở những tầng cao nhất để giữ được cái sự thông thoáng cũng như là thuận tiện cho các thành viên trong gia đình. Và trong căn này thì khu vực phòng khách cũng như là phòng ăn thì được thiết kế liên thông kết nối với nhau, tạo nên một cái không gian tổng thể rất là thông thoáng. Gam màu ở khu vực bàn ăn này nó vẫn sẽ theo cái gam màu chủ đạo của ngôi nhà ngày hôm nay, gam màu rất là tươi sáng. Và bàn ăn này thì cũng được thiết kế một cách rất là điệu đà, hài hòa với tổng thể không gian, và chúng ta có thể ngồi được khoảng từ 6 người, 8 người cũng đều ổn, đúng không? Toàn bộ những cái phần đồ rời này cũng sẽ được cung cấp bởi Bazo. Đó, chất lượng hoàn thiện phải nói là cực ổn nhỉ.
Không biết là khu vực bếp thì có gì hay không Khánh Linh? Khu vực bếp thì được đẩy hẳn sang phía bên này và vẫn giữ tinh thần thiết kế như là tổng thể căn nhà cũng như là các không gian khác. Thì trong khu bếp này các vật liệu cũng được sử dụng tương tự như vậy. Chúng ta vẫn sẽ có bề mặt đá neolith rất là sống động, và khi mà chạm tay vào cảm giác nó rất là dễ chịu và thực sự mộc mạc và thân thiện. Và trong một không gian mà đã có quá nhiều gam màu trung tính thì có lẽ là chúng ta sẽ cần một điểm nhấn, và điểm nhấn đó ở đâu? Đây ạ. Tủ bếp này thì được các kiến trúc sư của Basel lựa chọn bề mặt laminate giả kim loại màu vàng hồng rất đẹp mắt. Khu vực bếp này không chỉ đẹp thôi đâu mà còn được thiết kế rất là kỹ nữa. Và kỹ ở đâu ạ? Thậm chí là ở những cái khe nhỏ ở đây thì cũng được ốp đá. Và khi mà chúng ta đứng thao tác ở khu vực bếp này, bình thường mọi người sẽ bị mắc chân ở đây phải không? Nhưng mà với cái hệ tủ bếp được thiết kế âm một chút vào như thế này thì gia chủ có thể đứng ở đây thao tác rất là dễ dàng. Thế là cái chi tiết mà Khánh Linh vừa nói nó thể hiện cái sự tinh tế của đơn vị thiết kế này. Thường là những cái chi tiết ở bên trong này chúng ta thường sẽ là bỏ quên đúng không? Hoặc là làm rất là kiểu qua loa. Ngoài cái chi tiết là khi mà chúng ta đứng đây chế biến thực phẩm nó dễ dàng hơn ấy, thì cái thiết kế này nó cũng sẽ giúp cho khu bếp trở nên nhẹ nhàng thanh thoát hơn. Cảm giác như cả cái khu vực bếp này đang lơ lửng ở trên không trung ấy. Nó là thiết kế rất là hay nhỉ. Rồi, bên này chúng ta sẽ có tủ lạnh này. Ở trong này là những cái hốc tủ và có cả những cái dải đèn led chạy ở bên trong nữa để lấy ánh sáng. Và cũng có một điểm nữa khá hay, đó chính là nhiều ổ điện. Và khu vực bếp này rất tiện. Sau này mà cắm các loại máy móc hoặc là nồi điện thì rất là tuyệt vời. Đúng rồi. Và lúc mà em đứng giới thiệu cái khu vực tủ bếp bên này ấy, thì ở bên kia anh cũng thấy một số những cái thiết kế rất hay. Bây giờ anh sẽ giới thiệu luôn cho Khánh Linh nhé. Này. Nó sẽ hơi khác so với cả những cái thiết kế thông thường là ở đây, ví dụ như khu vực phòng ăn thì sẽ là tủ rượu và thường người ta sẽ lắp cánh kính đúng không? Có thể là cánh kính tối màu để khi mà lấy rượu thì có thể là mở ra. Nhưng mà với cái thiết kế này của Basel thì nó cũng mang đến những sự tươi mới mọi người ạ. Bởi vì ở đây thì vẫn là cái chất liệu đá neolith này, sờ vào thì nó rất là cảm xúc. Và họ không sử dụng cánh kính để làm gì ạ? Để khoe ra những cái thiết kế rất sáng tạo và đẹp mắt ở bên trong. Ở trong này thì rất đơn giản thôi. Họ có bố trí một cái tấm gương phản chiếu ở trong này. Và ở bên ngoài thì có đặt hai cái phiến đá travertine nào đấy để trang trí, và ở phía bên trong này thì sẽ là chạy một cái dải đèn led. Nói chung là đây là cái thiết kế mà đặt một nhưng mà ăn hai mọi người ạ, bởi vì là chỉ là một cái phiến đá đây thôi, nhưng mà qua cái tấm gương này ấy, thì nó được nhân đôi lên và nó sẽ tạo ra những cái hướng rất là đẹp mắt ở trong khu vực tủ rượu này. Và đây cũng chính là lý do mà chúng ta thậm chí là không cần dùng đến cái cánh tủ ở bên ngoài để khoe ra những cái thiết kế rất là đẹp ở bên trong. Nhưng mà nếu cần chứa đồ thì ngoài cái không gian chứa đồ ở bên kia ra, chúng ta tiếp tục là có thêm một cái hệ tủ nữa để có thể chứa đồ ở trong này. Thậm chí là nguyên cả một cái mảng ở dưới này cũng là những cái cánh tủ để mà gia chủ có thêm những không gian để chứa đồ. Đấy, bảo sao mà nhà không gian chính xác. Nếu như trên tầng 6 là những không gian sinh hoạt chung mà chúng ta vừa trải nghiệm như là phòng khách, phòng ăn, phòng bếp, thì tại tầng 5 sẽ là một phòng ngủ master dành riêng cho gia chủ. Và không gian đầu tiên mà chúng ta đang đứng ở đây đó chính là phòng thay đồ. Khánh Linh thấy là với một cái phần diện tích không phải là quá lớn thì đây phải nói là không gian thay đồ rất là lý tưởng rồi. Chúng ta sẽ có những cái hệ tủ ở tất cả các mảng tường. Bên cạnh đó là vẫn có tủ phụ kiện, và đặc biệt là cái không gian phòng thay đồ này thì cũng có được các kiến trúc sư thiết kế, trần cũng được ốp gỗ. Đây là một cái điểm khá là hay trong thiết kế khác với cả những khu vực khác. Và để giúp cho không gian phòng thay đồ cảm giác rộng hơn thì sẽ có một mảng gương rất là lớn ở phía bên này. Đó, những cái hệ tủ thì sẽ là cánh kính tối màu. Và ở ngay bên cạnh những cái hệ tủ cánh kính tối màu và gương như Khánh Linh vừa giới thiệu với mọi người, thì ở trong này chúng ta còn có thêm tủ cánh kín để quần áo trái mùa nữa. Nói tóm lại là khu vực thay đồ này thì thiết kế chuẩn sách giáo khoa luôn. Chưa kể là đây chúng ta sẽ có một cái tủ phụ kiện của gia chủ nữa. Và nằm ở ngay phía đối diện của phòng thay đồ thì ở đây chính là phòng vệ sinh ở trong phòng ngủ master. Đây là một căn nhà phố, ban đầu thì nó sẽ không có cái khu vực này đâu. Nhưng mà sau khi mà trải qua những cái bước thiết kế phải nói là mang tính nghệ thuật rất cao của Basel thì gia chủ đã có thêm một cái khu vực bồn tắm ở phía bên ngoài này. Và cái nền này cũng được tôn lên để làm gì ạ? Để khi mà gia chủ ngâm bồn ở trong này ấy, thì cũng có cảm giác là cao hơn, thoáng hơn. Nơi mà sẽ có sự xuất hiện của một chiếc bồn tắm màu đỏ rất là nổi bật và được ngăn cách với không gian bên ngoài bằng một cái lớp kính cong bao quanh như thế này rất là đẹp mắt. Và không chỉ có vậy đâu, đứng ở đây em còn phát hiện ra một cái điểm rất là kỹ trong thiết kế nữa. Đó chính là bình thường nếu như mọi người cũng có muốn sử dụng cái vách trang trí và có chạy đèn phía bên trong thì đôi khi là sẽ có một số công trình mọi người bị để cái đèn nó bị nông quá nên là ánh sáng nó không có chiều sâu. Nhưng mà trong cái khu vực này do Basel thiết kế thì
cái dây đèn được đẩy hẳn vào phía bên trong nên là cái ánh sáng tỏa ra trông rất là điệu nghệ. Ở khu vực bồn tắm này cũng được ốp rất nhiều đá neolith này đây xung quanh ở đây nhá. Chưa kể là ở cái khu vực bồn rửa lavabo này nữa. Để thi công được cái bồn rửa này thì cũng cần cái sự tỉ mỉ và chỉn chu nhất định, bởi vì là những cái mối nối ở đây như các anh thấy là nó đều rất là nhỏ và nó mượt kinh khủng luôn đấy. Đây là những cái khu vực mà ở phòng tắm được thiết kế hở, tức là gì, không có cửa, còn toàn bộ bồn tắm đứng và khu vực vệ sinh thì sẽ được đặt ở phía trong này. Không gian còn lại ở trong phòng ngủ master này chắc chắn là khu vực giường ngủ, và như mọi người thấy thì khu vực giường ngủ tràn ngập ánh sáng tự nhiên, nhưng nếu mà muốn riêng tư hơn thì chúng ta có thể kéo rèm lại, và ở trong này sẽ là một không gian rất là dễ chịu và thoải mái. Trần nhà cũng làm cho anh em chúng mình cảm thấy rất là ấn tượng, đúng không? Nếu như ở dưới là trần gương màu tối thì ở đây sẽ là những cái đường nét uốn cong mềm mại đấy, nó tạo ra một cái vẻ đẹp lãng mạn cho căn phòng ngủ này. Ngoài ra thì bên cạnh khu vực giường ngủ chúng ta cũng sẽ có những cái phần vách trang trí ở đầu giường cũng được Bazo làm rất đẹp, khi mà kết hợp giữa vật liệu như là da này hay ở trên này là gương, nó sẽ giúp cho cái không gian phòng ngủ này như là rộng rãi hơn rất là nhiều, đúng không? Nó như kiểu là được nhân đôi không gian đấy. Cũng ở khu vực đầu giường thì một bên chúng ta sẽ có táp đầu giường nho nhỏ, và ở phía bên này thì có thể coi là một chiếc bàn làm việc nho nhỏ hoặc là một chiếc bàn trang điểm ở đây cũng đều hợp lý. Bên cạnh thì có kệ trang trí nữa. Nói chung là thiết kế quá đẹp, chuẩn sách giáo khoa luôn đấy, tối ưu không gian. Phía bên này thì sao nhỉ Khánh Linh? Phía bên này thì sẽ là sự xuất hiện của các thiết bị điện tử, thiết bị giải trí, cùng với đó là những cái hệ tủ để cho gia chủ có thể trưng bày túi xách hoặc là những cái món đồ yêu thích của mình. Và vẫn là cái thiết kế quen thuộc mà Bazo luôn luôn áp dụng, đó chính là những cái hệ tủ kín với cánh kính, và bên cạnh đó là những cái kệ hở như thế này, kết hợp rất là khéo léo với các loại vật liệu, ví dụ như là gỗ này, đá này, và cả những cái lam gỗ ở đây nữa. Đúng rồi. Thông qua một vài chương trình gần đây mà anh em mình được đến review và trải nghiệm những sản phẩm của Bazo thiết kế, thì rõ ràng có một nét đặc trưng ở trong phong cách thiết kế của Bazo. Đó chính là Bazo thì luôn luôn là phối rất là nhiều các loại vật liệu với nhau, nhưng mà cuối cùng tổng thể thì nhìn nó vẫn rất là hài hòa, đúng không? Đúng. Và có một điều nữa mà không thể không nhắc đến, đó chính là cái chất lượng thi công của Bazo thì luôn luôn làm cho chúng tôi cảm thấy rất là ấn tượng. Nói chung là khi mà chúng tôi đến ấy là cũng sẽ cố gắng là soi xem là có cái chi tiết nào chưa hoàn thiện để mà review lại, cho feedback lại cho Bazo, nhưng mà gần như là chẳng tìm thấy cái lỗi nào, thưa quý vị các bạn. Này, thế nhưng mà bên này làm kiểu không tì vết thế thì không biết là chi phí bao nhiêu anh nhỉ? Mình cứ nghĩ là với những cái đơn vị như thế này thì cái giá của nó sẽ phải gọi là hơi cao một chút, đúng không? Nhưng mà anh thấy thì thực ra là giá rất là hợp lý luôn. Với một cái công trình nhà phố ngày hôm nay, Bazo nhận hoàn thiện từ tầng 4, tầng 5, tầng 6. Tổng cái diện tích mà họ thiết kế và thi công cũng như là hoàn thiện nó sẽ rơi vào khoảng tầm 60m một sàn, nhân 3 là 180m². 180m² mà hoàn thiện cỡ này như mọi người đang thấy, mà chi phí chỉ khoảng loanh quanh 3 tỷ đồng. Thì mình thấy là cái phần chi phí này nó rất hợp lý, bởi vì là thực tế ra cái mức giá này nó cũng chỉ là tương đối thôi. Bởi vì sao? Bởi vì là còn tùy vào cái nhu cầu cũng như là sở thích của gia chủ nữa. Ở trong ngôi nhà ngày hôm nay thì như mọi người thấy là gia chủ sử dụng rất nhiều đá neolith, và đá neolith khi mà chúng ta nhập về thì cái giá trị của nó đã rơi vào khoảng 10 triệu, loanh quanh 20 triệu gì đấy 1m² rồi, và người ta ốp rất là nhiều như thế. Nghe đâu tiền đá ở đây đã rơi khoảng 800 triệu đến 1 tỷ tiền đá được sử dụng ở cả 3 không gian như là chúng ta đã vừa review ấy, thì rõ ràng là cái chi phí 3 tỷ đồng là hợp lý. Đúng vậy. Và không gian cuối cùng nhé, muốn giới thiệu tới mọi người đó chính là không gian dành cho các baby của gia chủ, với gam màu rất là tươi sáng này, mọi thứ thì đều rất dễ thương, phải không Khánh Linh? Vậy. Anh nghĩ là không có gọi là bạn nhỏ nào mà không yêu thích cái không gian như này cả. Em thấy không gian này phải gọi như kiểu là một cái khu vui chơi mini tại nhà của các bé thì đúng hơn. Và vì đây là không gian dành cho các bé, thế nên là sàn cũng là sàn gỗ này, và quan trọng ấy là từng cái góc thì đều được bo tròn rất là an toàn cho các bé. Và công nhận đúng như Khánh Linh nói thì ở đây giống như là một cái khu vui chơi mini dành cho các con của gia chủ nhỉ. Ở đây thì thoải mái leo trèo này, thậm chí lên trên này vòng ra phía kia có cả cầu trượt. Đấy, có nhà như thế này thì việc gì phải đi ra ngoài nữa, đúng không? Quá nhiều trò chơi luôn. Trẻ con họ hàng các thứ đến đây chơi thì vẫn có thể đáp ứng được nhỉ, ở trong một không gian nó là rất là an toàn như thế này. Đấy, thậm chí ở đây có cả khu vực giường ngủ này. Và nói là không gian dành cho các bé thôi nhưng vẫn rất là đầy đủ nha. Chúng ta có hệ thống điều hòa âm trần này, ánh sáng vẫn được thiết kế rất là hợp lý. Và chắc chắn rồi, không gian dành cho các bé thì không thể thiếu được là ánh sáng cũng như là không khí tự nhiên để các cháu còn quang hợp nữa. Rất là quan trọng nhỉ. Đúng rồi, trẻ em là búp măng non mà.
Thưa quý vị và các bạn, thông qua chương trình ngày hôm nay thì Nhép hy vọng là mọi người đã có thêm một mẫu nhà phố được thiết kế rất đẹp. Và căn nhà phố ngày hôm nay chúng ta thì sẽ được thiết kế thi công hoàn thiện bởi Bazo. Không biết là sau khi mà tham khảo công trình ngày hôm nay xong thì Khánh Linh rút ra được điều gì không? Khánh Linh thấy đây là một công trình phải nói là mang một cái màu sắc hiện đại này, với những cái tông màu trung tính nhã nhặn, và đặc biệt là mang những cái dấu ấn thiết kế rất đặc trưng của Bazo, biến từ một căn nhà phố tưởng chừng như là bình thường trở thành một công trình phải nói là rất ấn tượng. Chính xác, mà lại có một cái mức chi phí hoàn thiện tương đối là hợp lý, đúng không? Và nếu như mọi người đã quan tâm theo dõi chương trình ngày hôm nay rồi mà yêu thích phong cách thiết kế hiện đại cũng như là Bazo thì đừng ngần ngại, hãy liên hệ trực tiếp tới Bazo, và khi liên hệ thì nhớ đọc password Nhép để có thêm những ưu đãi đặc biệt hấp dẫn nhé. Và Nhép ngày hôm nay thì rất cảm ơn mọi người đã bớt một chút thời gian quan tâm theo dõi chương trình của chúng tôi, và trong thời gian sắp tới thì chúng ta sẽ gặp lại nhau với rất nhiều công trình hay và đặc sắc. Trong thời gian chờ đợi nhớ đăng ký để ủng hộ thì em mình nhé. Còn bây giờ thì vẫn như thường lệ, xin chào, cảm ơn và hẹn gặp lại. Bye bye.